Chào mừng các bạn đến với MMA Talk Hub 2023 mùa thứ 3. Mình là Minh Nguyễn, sáng lập của Lava Digital Proof và là đối tác của Spotify Advertising tại Việt Nam. Tại trường quay hôm nay của chúng ta là có một vị khách mời đặc biệt là chị Huyền đến từ Grab Việt Nam. Xin chào các bạn, mình tên là Huyền, Head of Grab Ad Việt Nam. Hôm nay rất vui được tham dự chương trình. Cảm ơn chị Huyền đã nhận lời tham gia ngày hôm nay. Chị làm trong cái ngành quảng cáo thì nhiều, nhưng mà bên ngoài công việc ra thì chị có cái hobby gì chị có thể chia sẻ với các bạn? Mình là một người rất là mê thể thao, thích chơi rất nhiều môn. Trong đấy những môn mà mình yêu thích nhất là sẽ có chạy bộ này, yoga này, pilates này. Đặc biệt nữa là gần đây mình có học thêm môn tennis. Tuyệt vời các bạn, tức là đi làm dân làm corporate mà chơi rất nhiều thể thao, đúng không? Mình biết đến chị là trong cái ngành advertising rất là lâu, hơn 20 năm làm trong ngành này. Thì trong cái ngành advertising là cái ngành mà chúng ta phải sử dụng nhiều dữ liệu. Gần đây là mọi người nói nhiều về cái third party data sẽ bị giảm dần bởi vì do cái data privacy. Yeah. Khi mà cái third party data nó giảm đi thì mọi người bắt đầu nói về và sự lên ngôi của first party data, tức là cái data mà của cái doanh nghiệp đấy người ta phải tự thu thập để tạo ra. Là một cái người làm lâu năm trong cái ngành quảng cáo thì chị thấy rằng trong ngành quảng cáo Việt Nam này thì chị quan sát về cái sự phát triển của first party data nó như thế nào? Vâng. Cái này để trước khi trả lời câu hỏi của anh thì mình sẽ chia sẻ một cái ví dụ nho nhỏ về bản thân mình. Hôm vừa rồi là mình có mấy người bạn đến nhà chơi và lúc đấy là mình vừa phải họp, vừa phải đi book một chuyến xe, đương nhiên Grab, để chạy về nhà. Để trên đường về thì mình đi ghé qua trường của con, tại vì có cùng trên tuyến đường, book 2 địa điểm đấy, để đón con, đồng thời là lên GrabFood để order một số đồ ăn để các bạn đến kịp còn ăn. Sau đó mình còn phải gọi điện thoại cho một cửa hàng gần nhà chuyên bán về vịt quay rất ngon, local mà đấy, để họ mang đến nhà. Thì khi mà mình về đến nhà một cái khoảng tầm 30-35 phút ấy, thì đúng lúc đấy tất cả mọi người đồ ăn đều đến đúng vào địa điểm đấy, thời điểm đấy. Thế là xách một cái thẳng lên trên nhà luôn. Thì mình cảm thấy là ôi thật là tuyệt vời. Nhờ có công nghệ mà cuộc đời của tôi nó đã sung sướng hơn bao nhiêu. Tôi vừa có thể đón con, vẫn có thể là họp làm việc trên Zoom, vẫn có thể là có đồ ăn ngon đặc biệt để đón các bạn của mình. Thì đấy là một cái mà ví dụ mà nó tại sao nó technology nói chung nó giúp đỡ cuộc sống của con người rất nhiều, làm cho mọi thứ trở nên rất là convenient. Thứ hai nữa, bây giờ mọi người cũng thấy rằng là mình là ví dụ ngày xưa là mình cứ nghe nhạc một chiều, đúng không? Còn bây giờ thì là music sẽ là on demand, Spotify rất là tuyệt vời. Streaming on the go. Ok, nếu như bạn mua gói không quảng cáo thì đỡ phải nghe quảng cáo, nhưng mà mình lúc nào sẽ nghe quảng cáo thôi, vì mình làm trong ngành đấy. Rồi là TV cũng thế, tất cả là sẽ là on demand. Ngay cả đọc sách, tại vì gần đây nhất mình cho là một trong những thành tựu mà mình có thể có được ngoài cái việc chơi thể thao ra ấy, là học được lái xe. Thì có nghĩa rằng là trên đường đi làm, đường rất đông, rất tắc chẳng hạn, thì mình bật audiobook lên thì mình cũng có một cái learning on the go, thì mình cảm thấy cái quãng đường đấy nó trở nên nó rất là có ý nghĩa và gần như là thôi tắc đường cũng không sao đâu. Và những cái hoạt động hàng ngày đấy của mình và những cái lợi ích mà technology mang lại ấy, thì nó đã biến đổi cuộc sống của chúng ta trở nên một cái mức mà rõ ràng là trong bất kỳ hoàn cảnh nào, trong những cái lúc khó khăn này thì mình vẫn có thể là gọi là personal growth. Và như vậy thì nó sẽ đến cái việc rằng là mình sẽ stick on vào những platform như Spotify, Netflix, hoặc những cái nền tảng trực tuyến khác. Ngay cả cái việc mà hôm vừa rồi mình có kể câu chuyện mình trên xe chẳng hạn, mình hoàn toàn có thể lên GrabMart mua thêm bia để đón bạn mình, hay là mình có thể lên những cái nền tảng khác như Lazada hoặc Shopee để mình mua những cái đồ mà mình cần thiết. Ví dụ bát đũa bây giờ mình toàn lên mạng mình mua thôi, nó rất là nặng nên là mình sẽ rất là ngại. Thì như vậy nó đã vẽ ra một cái bức tranh hiện tại rằng là mọi thứ nó đều là, thứ nhất online, cái thứ hai là nó stick on vào những cái nền tảng mà nó mang lại những cái giá trị cho mọi người, và đồng thời họ ghi nhớ tất cả những hành vi của mình. Hôm trước mình đã order GrabFood là bún bò, hôm sau gợi ý bún bò và những món related. Tương tự là những cái nền tảng như là music của anh, Spotify rất tuyệt vời trong cái việc là gợi ý bài hát. Thì như vậy nó làm cho mình là càng dùng thì mình lại càng được có thêm những thông tin hữu ích. Người ta suggest cho mình những nội dung mới, mình lại cái bài này hay quá, có nghĩa nó lại tiếp tục mở cho anh những cánh cửa về học nữa, mới mẻ nữa. Thì chính vì vậy mà in conclusion rằng là cái first party data nó đã trở nên vô cùng quan trọng, và nó đã là một giá trị gần như là rất là unique đối với từng nền tảng đấy. Thì như vậy chúng ta thấy rằng là cái dữ liệu của người dùng nó sẽ đem lại cái lợi ích cho cả hai phía, là nhà cung cấp dịch vụ
và người tiêu dùng, chứ không phải chỉ mọi người hay nói là first party data là chúng ta dùng dữ liệu đấy để chúng ta khai thác cái chính xác. Thực ra nó khi mà chúng ta cung cấp cái dữ liệu cá nhân mà với điều kiện là cái việc data privacy, tức là về quyền riêng tư nó được bảo vệ, thì nó đem lại cái lợi ích rất là hữu ích. Chính xác. Cái điểm anh nói này là một cái điểm mà mình thấy rằng là khi mà mọi người chỉ nói một chiều rằng là họ sử dụng dữ liệu để mang đến để quảng cáo để này kia, nhưng mà một cái thứ khác mà mình thấy như mình có nói đấy là nó mở ra cho mình một cái sự học. Ví dụ mình hay đọc một cuốn sách nào đấy, họ bắt đầu suggest cho mình những cuốn sách khác cũng rất là tuyệt vời. Và đấy, compliance thì những cái đơn vị lớn như mình vừa mới kể tên, trong đấy đương nhiên là có Grab, thì tuân thủ vô cùng chặt chẽ tất cả những về GDPR hay là CCPA. Và gần đây nhất là những cái điều luật về quyền riêng tư của chính phủ chẳng hạn, thì Grab cũng rất là chặt chẽ, đã follow theo từng cái bước một. Tại vì end of the day thì người tiêu dùng phải được bảo vệ thì họ mới tin tưởng để tiếp tục gắn bó với nền tảng. Thì có thể chia sẻ một cái ví dụ mà ngành quảng cáo người ta sử dụng cái first party data để mà đem lại cái hiệu quả trong cái chiến dịch. So với trước đây chúng ta làm quảng cáo thì chúng ta sử dụng third party data là gì? Anh nói về câu chuyện này là làm mình lại nhớ lại là hơn 8 năm trước thì khi mình đang làm ở phía agency ấy, thì lúc đó là gần như cả market chỉ có một cái loại dữ liệu duy nhất, gần như gọi là duy nhất, đấy chính là first party data. Mình collect qua hành vi gọi là browser, người ta browsing cái gì mình grouping lại và segment, và như vậy để mình đẩy quảng cáo vào cho nó phù hợp. Đến bây giờ thì mình có first party data như của những đơn vị như của Grab hoặc là của Spotify hoặc một số những cái nền tảng thương mại điện tử khác. Mình có hai cái ví dụ, tức là một là lúc trước mình có chạy một cái chương trình cho một bên sữa bột, họ muốn nhắm vào mom with kids. Vậy làm sao mà người ta còn biết đấy là mom with kids? Thì ở trên Grab, vì bên mình là super app, do vậy mình có rất nhiều đa dạng hành vi. Từ cái việc là họ ăn gì, tuần một ngày ăn bao nhiêu lần này, khi nào uống trà sữa, khi nào thì gọi đồ ăn sáng. Sau đấy là GrabMart, nó có rất nhiều cái data point, rất nhiều điểm dữ liệu mình có thể là thu lượm được qua cái việc là người mẹ đó order combo food cho con này, xong có kèm nước ngọt hay có kèm sữa chua hay không chẳng hạn này. Rồi là xem người mẹ có mua trên GrabMart đồ ăn, đồ sử dụng trong gia đình kiểu như là grocery, đồ hàng ngày, hay là các điểm mình đi đó giống như mình chẳng hạn, thì buổi sáng đưa con đến trường, xong rồi đến công sở làm việc, xong chiều đến đón con chẳng hạn, tất cả những điểm đấy. Cuối tuần thì đưa con đến những cái địa điểm vui chơi giải trí của trẻ con, rồi là mình thi thoảng phải đi công tác chẳng hạn, thì tất cả những cái điểm dữ liệu đó là nó sẽ là giúp cho mình có như project lên một cái chân dung người khách hàng nó chuẩn chỉnh. Chính vì thế mà có một cái case sữa bột đấy, Mom with Kids, dựa vào tất cả những hyperlocation data của tụi mình là đi đâu về đâu, như thế mức frequency thế nào, rồi là mức độ mình mua trên Mart, rồi là đặc biệt là những cái nơi bệnh viện họ hay đến, ví dụ đi bệnh viện Nhi chẳng hạn, thì là những nơi mà nó rất là relevant cho cái đối tượng là sữa đấy họ muốn nhắm tới. Mình nghĩ rằng là những cái lớp mà dữ liệu đấy nó đã giúp cho khách hàng là tiệm cận được một cách chính xác hơn cả đến cái đối tượng tiêu dùng của họ. Khi mà chúng ta thu thập được cái dữ liệu người dùng để chúng ta đẩy sang chạy quảng cáo nó đúng mục tiêu hơn và nó cung cấp được những cái trải nghiệm mang tính chất cá nhân hóa hơn. Chúng ta thu thập dữ liệu mang tính chất gọi là hành vi từ cái transaction, tức là từ những cái giao dịch mà người ta mua bán với là một cái nền tảng. Cái chất lượng của cái dữ liệu đó thông thường nó được tổng hợp như thế nào để làm sao có một cái first party data mà có chất lượng để sử dụng trong các chiến dịch cho hiệu quả? Câu hỏi rất hay. Em sẽ muốn chia sẻ cái chính là cũng là again là cái ví dụ về bản thân mình. Nếu mà các bạn mà nhìn thấy trên Instagram, mạng xã hội thì sẽ là có một cô Huyền hay đi đạp xe, hay đi chạy bộ, tập yoga, rồi là đánh tennis, mình biết lái xe chẳng hạn. Đương nhiên là trước khi mà bạn mua xe, bạn sẽ tìm hiểu rất nhiều về các loại xe và những dòng xe thực tế mà gọi là inspire mình nhất. Đấy là cái chân dung của cô Huyền Đoàn ở trên mạng. Nhưng mà thực tế thì mình sẽ là một người mà hàng ngày sử dụng Grab để đi làm, đưa con đi, lúc thì 2 bánh, lúc 4 bánh, tùy vào đường đông hay là vắng, mưa hay nắng. Rồi mình cũng order đồ ăn cho con, rồi mình cũng stock up đồ grocery. Và thực tế mà nói thì với nhu cầu của hai mẹ con hàng ngày đi như vậy, mình chỉ mua một cái xe Honda City rất là compact, rất là economy. Thì có nghĩa lúc đấy mà Volvo mà target mình bây giờ ấy thì không được, nên là target anh Minh còn có cơ hội hơn, đúng không ạ? Thế có nghĩa rằng là
nếu cứ dựa vào cái browsing data của mình, những cái điểm data point mà mình để lại ấy, thì họ sẽ cứ bán vô cho mình và họ sẽ không bán được, đúng. Hoặc là những cái thương hiệu thời trang nổi tiếng cũng sẽ không bán được cho mình, bởi vì mình có thể sẽ rất là economy hoặc là đơn giản, bởi vì sẽ rất là bận rộn. Nên là ví dụ Uniqlo sẽ là một cái brand nó sẽ phù hợp với mình và con mình luôn. Cho nên rằng là một cái inspirational data nó sẽ rất là khác với một cái transacting data. Nếu mà trên cái hệ thống first party data của Grab ấy, mà chúng ta có thể cung cấp được những cái loại thông tin khác nhau như vậy, thế thì các cái advertiser, các brand người ta sẽ sử dụng cái data đó tùy theo cái mục đích của người ta. Nếu như người ta muốn ngay là có hiệu quả sale ngay thì người ta sẽ sử dụng nhiều cái data làm sao nó thiên về sale driven. Nhưng mà cũng có một số brand người ta muốn more inspire consumer thì người ta sẽ sử dụng nhiều cái mà nó mang tính chất chân dung, mà mang tính chất gọi là hoành tráng hơn. Nếu như mà một cái data mà nó có được nhiều cái góc nhìn như vậy thì nó rất là tốt, đúng không? Để cho cái brand nó làm. Nhưng mà đặt ra cái vấn đề hiện nay là ngày xưa chúng ta có third party data, chúng ta có nó đến từ nhiều nguồn khác nhau. Tức là ví dụ như một cái data nó đến từ cái ngành travel, người ta chỉ thấy được cái góc độ travel của end user thôi. Trong cuộc sống hàng ngày người ta ăn gì, chơi cái gì thì nó không có. Thế thì ở Grab với tư cách là một cái super app thì cái sự đa dạng của dữ liệu đó nó như thế nào? Trên super app, lợi thế lớn nhất đấy chính là bọn mình có tổng hợp của rất nhiều hành vi khác nhau. Bình thường để đấy anh đi đâu bằng phương tiện gì, 4 bánh 2 bánh, hay là anh có dùng Grab Express Delivery chẳng hạn, thì bọn mình đều biết được tần suất và mức độ tiêu dùng. Anh dùng thẻ tín dụng hay Moca để giả chẳng hạn, thì mình cũng biết, hay là anh là cash COD user, tụi mình cũng biết. Rồi là anh mua cái gì trên Mart, từng đến SKU item level, có nghĩa từng cái sản phẩm một bạn mua, thì chính vì thế mà những đơn vị như kiểu sữa họ muốn nhắm tới đến đối tượng là như vậy. Rồi là travel thì tụi mình cũng có travel, mình có đối tác về du lịch, và đặc biệt tất cả những điểm đi điểm đến của user nó đều được tổng hợp lại hết. Còn về cái ngành ẩm thực thì nó cũng sẽ rất là rõ nét. Ví dụ như là đấy là đối tượng này là ăn đồ ăn nhanh, ăn đồ ăn địa phương, uống nước ngọt, mà còn nước ngọt loại gì cũng có luôn, thường xuyên là group order hay là combo, tea lover hay là coffee lover, nó đều được thể hiện rất là rõ rệt như vậy. Và một cái điểm nữa là bởi vì nó là transacting data cho nên nó mới là real you. Đấy. Thì mình mà muốn biết được chính xác được cái đối tượng đấy của mình là ai, chứ mình không có gọi là deterministic, trong một cái term mà mình hay dùng trong cái ngành data, đúng không ạ? Để mà định hướng, để mà project lên cái profile đó, mà bây giờ mình đã có dữ liệu rất là chân thực về cái đối tượng đấy để mình tìm kiếm họ và mình đưa đến những cái sản phẩm cho phù hợp với họ. Và đương nhiên khi mà đã phù hợp, đã relevant thì nó sẽ ra đến cái hành vi nó sẽ sát hơn với mục tiêu mà khách hàng nhắm tới. Chị có thể chia sẻ một cái trường hợp mà ở đấy Grab cùng các cái thương hiệu tung ra một cái chương trình mà mình sử dụng các cái first party data để mà là cung cấp một cái trải nghiệm từ đầu tới cuối của một cái hành trình khách hàng. Vâng, thì mình có một cái case mà mình rất là tự hào. Tất nhiên có rất nhiều case, trong đấy một trong những case đấy vì sao nó lại mình lại cảm thấy nó có nhiều sự gắn bó về đấy là những ngày đầu mình vào Grab. Đấy, những cái tháng đầu mình vào Grab, đấy là Panasonic. Trong giai đoạn đó là Covid, cho nên là lúc đấy mình đi làm mà không có ai trên văn phòng hết. Hàng ngày phải rất là khó khăn để book một chuyến xe để về nhà. Thì lúc đấy là Panasonic ra cái công nghệ gọi là Nano X Technology, kháng khuẩn. Và như vậy họ đã chọn Grab làm một đối tác đầu tiên ở trên 6 nước Đông Nam Á để launch cái công nghệ này. Và rất là thú vị, cái sản phẩm đấy là cái máy lọc không khí nó bé bằng cái ly cà phê của mình ý, xong rồi đặt rất là vừa vặn vào trong xe, và nó cho mình một cái cảm giác rất là yên tâm khi đi những chuyến xe đấy, vì nó lọc không khí khử khuẩn. Ngoài cái việc mà các bạn đưa cái máy lọc không khí vào trong xe ấy, nhãn hàng còn dán xe nữa, mình gọi là Carab ấy. Rồi là mình chọn những bác tài mà ưu tú, còn phải train các bác tài là cái công nghệ là gì, rồi là những lợi ích là gì, để khi mà mình là một consumer đi lên xe và mình cũng biết được về cái sản phẩm đấy. Và trong xe cũng có luôn một cái mình gọi là in-car branding, nghĩa là mọi người có thể scan QR code, mọi người có thể hiểu thêm một cái công nghệ đó, tại vì nó giúp ích cho cái cuộc sống của mọi người, và nhất là trong cái giai đoạn Covid đấy như vậy. Và mỗi một chuyến xe như vậy thì mình đều biết được là bao nhiêu người, bao nhiêu user lên chuyến xe đó. Mình hoàn toàn có thể dùng của ad banner để mình retarget nhóm đối tượng dựa trên cái việc là họ đã lên những chuyến xe đó. Ngoài ra mình đương nhiên có thể là
làm look alike cái group of audience đấy và cộng với những hành vi khác, như vậy là đặt đồ ăn rồi mua hàng rồi là đi lại rồi làm delivery express đấy, thì để mình đưa ra một cái chân dung mà những người đấy là những người mà bên Panasonic họ muốn nhắm tới. Thì đấy là một cái mà nó vừa build được cả brand awareness ngay lúc mà mình vừa lên chuyến xe. Hai á, là còn cho mình một cái trải nghiệm về sản phẩm. Lúc đấy là cái xe của các bác tài ở Grab nó biến thành như là một cái triển lãm di động vậy đó. Mọi người có thể trải nghiệm sản phẩm ngay lập tức, instantly ở trên. Rồi là xuống xe thì mọi người tiếp tục được cái ad để follow up. Vâng, có thể được code của nhãn hàng bắn ra nếu như mình có muốn mua nữa chẳng hạn. Đấy, cross sale như vậy. Khi mà bạn kết thúc xong chuyến xe rồi thì bạn đã có thông tin về sản phẩm và bạn có cả voucher để mua, và đương nhiên mình đã lưu lại những cái hành vi mà bạn đã làm hoặc là bạn đã lên chuyến xe, đúng không ạ? Thì sau này những cái sản phẩm khác Panasonic họ launch tiếp tục cũng dựa vào công nghệ Nano X đấy, thì lại tiếp tục tương tác được cái nhóm tệp khách hàng này. Vâng. Thì như vậy tức là với cái dữ liệu first party của Grab thì một cái thương hiệu nó có thể là thực hiện một cái chiến dịch nó xuyên suốt cả cái purchase funnel, chứ nó không phải chỉ là advertising như trước đây chúng ta làm. Từ online đến offline. Từ online, offline và với dữ liệu chứ không đánh mass. Không đánh mass, biết chính xác là ai lên chuyến xe nào. Thì first party data thì theo nhận định của các chuyên gia là nó sẽ là một cái xu hướng tất yếu, đặc biệt là trong cái chuyện mà bảo vệ quyền thông tin của người tiêu dùng đó. Và châu Âu người ta đã đi trước, và Việt Nam gần đây chúng ta cũng có cái nghị định 13. Cái vấn đề này nó thúc đẩy một trong những cái mảng rất mới trong cái ngành quảng cáo, nó gọi là retail media. Chị Huyền có thể nhận định như thế nào về cái tương lai của ngành retail media, đặc biệt là tại Việt Nam thì Grab làm gì với cái xu hướng này? Cảm ơn anh về câu hỏi. Thì trước hết là mình sẽ xem là những cái nhà gọi là chuyên gia kinh tế tầm cỡ như là BCG Group họ nói gì về cái retail media. Thì việc đầu tiên nó chắc chắn là một cái làn sóng thứ ba sau search và social, và họ dự đoán là từ giờ cho đến năm 2026 sẽ có mức khoảng 110 tỷ đô trong cái lĩnh vực retail media này. Bản thân một công ty mình rất là yêu quý và đã từng là nhân viên của Group M. Bản thân Group M cũng project là retail media đến năm 2026 sẽ chiếm tầm khoảng 167 tỷ đô. Và gần đây nữa là có một cái phỏng vấn, hoặc là mình gọi là focus group cũng được, giữa IAB và Carousel hỏi các marketer ở toàn bộ khu vực Đông Nam Á về cái nhận định của họ về retail media, thì 99% trong số đó đều nói rằng là họ chắc chắn sẽ đưa retail media vào trong cái media investment của họ. Bởi vì chỉ đơn giản rằng là trong cùng một cái nền tảng đấy, bạn có thể build full funnel từ awareness cho đến engagement, đến trial, đến conversion. Mình lưu được dữ liệu họ và tiếp tục retarget từ online xuống offline. Thì cái đấy là một cái mà những năm trước kia khi mình làm trong ngành quảng cáo thì cái điều đấy là điều mà khách hàng luôn mong muốn. Nhưng nó chưa có platform và chưa có nền tảng để có thể làm được. Nhưng bây giờ thì nó đã trở nên rất là hiện hữu. Anh cũng có nhận định rằng là Grab là một cái leading super app, và trong đấy chất lượng dữ liệu này và mức độ dồi dào của cái user base của bên Grab, và đặc biệt là cái mức độ gọi là frequency. Mình vô đây mình có hỏi các bạn trẻ hoặc là những người như là anh chị em mình cùng đi làm, thì gần như ngày nào các bạn cũng phải lên Grab vài bận để either là đi lại hoặc là đi họp hoặc là gọi đồ ăn. Thì cái mà mình thấy đấy là một cái lợi thế bên cạnh cái aspirational như mình có đề cập cái ví dụ của chính bản thân mình, thì transacting data là một cái điều vô cùng powerful. Và anh cũng biết là không có nhiều platform trên thế giới có thể có được cái chất lượng dữ liệu như vậy. Thì nó rất là unique. Thì như vậy các bạn sẽ thấy là gì cái first party data nó quan trọng, nhưng cái vai trò của dữ liệu chúng ta phải xác định xem là dữ liệu đó nó có chất lượng hay không, đúng không? Và muốn chất lượng thì nó phải dựa trên những cái transaction mà nó đã thực sự xảy ra. Rồi cái sự đa dạng của dữ liệu nó như thế nào, đúng không ạ? Thế thì còn cái retail media thì Grab tại Việt Nam mong đợi gì khi mà tham gia vào cái thị trường retail media? Về phía Grab
thì bản thân mình là một cái leading super app, hoặc là chính vì thế mà cái mức độ dữ liệu ở trên nền tảng nó vô cùng phong phú, và do cái mức độ sử dụng hàng ngày của user cũng rất là lớn về mặt tần suất hành vi, cho nên là các điểm dữ liệu thì cũng càng ngày càng lớn hơn rất là nhiều. Thì đương nhiên nó là enriching cái kho dữ liệu mà bên mình có, thì việc đấy nó sẽ giúp cho Grab là giải quyết được những vấn đề của bên nhãn hàng, trong cái việc là làm sao mình có thể là có được một cái giải pháp trong cái thời buổi mà tất cả mọi người đều trên rất nhiều nền tảng khác nhau. Lúc thì mình nghe nhạc, lúc thì mình xem phim, lúc thì mình mua sắm, lúc thì mình mua đồ ăn. Vậy thì làm sao để mình có thể trong cái attention span nó rất là nhỏ như thế mà mình có thể là gọi là sử dụng gọi là steroid. Thứ nhất là mình phải đánh được đúng đối tượng, chọn được đúng cái tập khách hàng và chuyển đổi nhanh, và chuyển đổi phải rất nhanh, bởi vì người ta trên rất nhiều nền tảng khác nhau, và nền tảng nào thì cũng đều là muốn làm ra rất nhiều những điều thú vị để cho tất cả user ở lại thật là lâu trên nền tảng cả. Ở bên Grab mình có những cái giải pháp như vậy dành cho nhãn hàng trong cùng một cái mình gọi là full funnel approach. Và mình đã có rất nhiều những cái ví dụ, nếu như có thể nói thêm một cái ví dụ nữa, gần đây mình làm cho nhãn hàng Dutch Lady. Bill là nhãn hàng là muốn đưa ra cái thông điệp là mỗi một buổi sáng thì mình cũng nên có một cái ly sữa, có đúng không ạ? Bên nhãn hàng đã kết hợp cùng với Grab, mình làm cái gọi là food pairing ở trên Grab Food, và mình chỉ chọn những cái merchant mà chuyên bán hàng đồ ăn sáng thôi. Để mỗi một cái đơn hàng đồ ăn sáng đi ra thì sẽ có một cái hộp sữa của Dutch Lady được gắn kèm. Vậy cho nên khi người ta nhận được, người ta có một ly sữa buổi sáng, có đúng không? Và chúng ta làm được cái đó bởi vì chúng ta có first party data. Vâng, mình có first party data. Cảm ơn chị Huyền đã đến và chia sẻ với các bạn ngày hôm nay về một cái chủ đề rất là hot là về first party data. Cảm ơn anh Minh rất nhiều. Cảm ơn các bạn bên MMA đã cho mình một cơ hội đến đây để trò chuyện và chia sẻ với mọi người. Hẹn gặp lại các bạn trong những chương trình lần sau.